Xin chào các bạn. Những tin đồn về ngày tận thế hay đại loại một dịch bệnh toàn cầu luôn là nỗi ám ảnh với nhiều người. Và bạn đã bao giờ nghĩ đến cảnh mình phải sống ở sa mạc cằn cỗi như trong Mad Max, ở thành phố đầy zombie như trong The Walking Dead? Những viễn cảnh ấy tuy chỉ có trong phim giả tưởng, nhưng chúng đã chỉ cho chúng ta thấy việc có một chiếc xe dã chiến tuyệt vời sẽ giúp bạn tồn tại ở những nơi khắc nghiệt nhất. Chắc hẳn các bạn đang rất tò mò, một chiếc xe như thế nào mà lại lợi hại như vậy? Thế thì các bạn còn chần chờ gì mà không cùng chúng tôi xem video? 9 chiếc xe siêu khủng giúp bạn sống sót qua đại dịch. Hãy xem, tham khảo và tạo cho mình một chiếc để phòng ngừa nhé. Nhất là trong tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay. 9. Zombie Survival Machine của Hyundai. Theo các bạn, zombie có biết bơi hay không? Câu trả lời này dường như gây khó khăn cho không ít bạn nhỉ. Nhưng qua việc cày hàng chục bộ phim về zombie, thế giới hôm nay chắc chắn rằng zombie không biết bơi. Thế nhưng xe zombie thì lại biết bơi đấy. Chiếc siêu xe Zombie Survival Machine của Hyundai ra lò nhằm kỷ niệm ngày phát hành tập thứ 100 của bộ truyện tranh dài kỳ The Walking Dead. Con quái thú kỳ dị này có tên dài ngoằng, được thiết kế bởi chính nhà văn Robert Kirkman, cha đẻ của bộ truyện, và được lên hình hài nhờ hãng Designcraft. Hãy chia sẻ một chút cảm tưởng của bạn về chiếc xe này đi nào. Không khó để thấy rằng, ngay từ cái nhìn đầu tiên, Survival Machine đã gợi dáng vẻ hung tợn với những đầu nhọn giống sừng tê giác ngự trên một tấm quét hầm hố. Rồi cửa sổ chống đạn, thân xe bọc thép, trần xe có chỗ mở để người trong xe nhô lên bắn súng, đèn pha chiếu xa, bánh xe chạy mọi địa hình, kho đựng vũ khí ở khoang hành lý, vân vân. Nó sẽ là phương tiện hỗ trợ đắc lực cho bạn sống sót trong cuộc chiến với thây ma. Thế nhưng trong đời thường, nó sẽ làm cho mọi người phải hoảng hốt và chạy dài, với vẻ ngoài như bước ra từ thế giới zombie vậy. 8. Conquest 9-15. Nếu bạn muốn di chuyển trên một chiếc xe vừa thoải mái, vừa an toàn trước những làn tên mũi đạn, bạn có thể chọn chiếc xe Conquest 9-15 đến từ Canada. Với trọng lượng gần 6 tấn, xe mang trên mình hàng loạt trang thiết bị an toàn nhằm bảo vệ người sử dụng. Bạn đã thấy chiếc siêu xe khủng như thế này chưa? Với vỏ ngoài bọc thép, Conquest 9-15 sẽ giúp bạn chống được sức công phá của nhiều loại vũ khí, kể cả súng chống tăng. Vẻ ngoài hầm hố là thế, nhưng không gian nội thất của nó sang trọng như một phòng khách sạn 5 sao, với tất cả tiện ích giúp bạn có thể sinh hoạt và giải trí một cách thoải mái trong điều kiện mạt sát những bão tố bên ngoài. Giá bán của xe nằm vào khoảng hơn 800.000 đô la Mỹ, khoảng 18,4 tỷ đồng, và chỉ có 100 chiếc được sản xuất. Nếu có đủ điều kiện, các bạn có muốn sở hữu một chiếc xe như thế này để bảo vệ an toàn cho bản thân trong mùa dịch Covid-19 này không? 7. Fanvi Liberty Bionic Edition. Hãy thử tưởng tượng một trận động đất xảy ra trong lúc bạn đang lái xe. Phản ứng của bạn lúc này là gì? Có lẽ như bạn sẽ bỏ xe và chạy ra ngoài tìm chỗ ẩn nấp. Tuy nhiên nếu bạn sở hữu chiếc Fanvi Liberty Bionic Edition, lúc này mọi chuyện sẽ khác. Bạn chỉ cần kích hoạt hệ thống bay, chiếc xe sẽ chuyển thành máy bay tức thì, đưa bạn bay lên trời một cách an toàn. Quá tuyệt vời đúng không nào? Còn nếu việc di chuyển trên mặt đất gặp khó khăn do đường xá hạn hẹp, kẹt xe, thì bạn có thể đẩy nhanh tốc độ bằng cách bay lên không để đi cho nhanh. Hai trong một còn gì bằng nữa. Đã từng được xem là một ý tưởng viển vông, có chăng chỉ là trên phim viễn tưởng. Giờ thì bạn hoàn toàn có thể thủ sẵn siêu xe khủng này để phục vụ cho việc đi lại và tránh nạn khi cần thiết. (6) Command King 3,8 triệu đô la. Bạn sẽ chẳng thể nghĩ rằng một chiếc xe như thế này lại có ngoài đời thật. Ngoại hình hầm hố với những đường gọt cát ấn tượng và tương phản với sự xa xỉ tinh xảo của phần nội thất bên trong, siêu xe Command King có thể được xem là viên kim cương đen đắt đỏ nhất trong phân khúc SUV hiện tại. Với mức giá khoảng 3,8 triệu đô la Mỹ, khoảng 88 tỷ đồng. Tất nhiên giá trị của nó đã nói lên tất cả. Một chiếc xe siêu khủng được ví như máy bay chiến đấu tàng hình mặt đất. Command King được trang bị lớp vỏ chống đạn. Điều này giúp bạn có thể an toàn trong những tình huống như bắt cóc, cướp hay ám sát. Nó cũng được thiết kế để hoạt động trong các điều kiện thời tiết khắc nghiệt nhất, từ âm 40 độ đến 90 độ C. Vậy là bạn có thể mang nó theo để khám phá Bắc Cực mà không cần phải sợ lạnh. Thậm chí bạn cũng có thể mang nó đến sa mạc để trải nghiệm cái nắng và cát vàng mênh mông một cách vô tư. Và đương nhiên, bạn cũng có thể tận hưởng những tiện ích xa xỉ như ông hoàng bà chúa bên trong chiếc xe này. 5. Water Car. Cá tin này bạn có thể dịch là xe nước, nhưng nó không phải để chở nước đâu nhé, mà nó có khả năng chạy dưới nước. Một trong những điều không tưởng mà nhiều người vẫn không tin. Các bạn có nhớ vào thời điểm năm 1977, trong bộ phim The Spy Who Loved Me, khán giả đã không chỉ bị mê hoặc bởi chàng James Bond do Roger Moore đóng, mà còn ấn tượng bởi chiếc Lotus Esprit của nhân vật chính.
Chiếc xe này có thể hoạt động được cả trên cạn và dưới nước. Nhưng từ một chiếc xe lưỡng cư như vậy chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng phong phú của các nhà làm phim, nhưng nó khiến rất nhiều người phải thốt lên giá như mình có một chiếc xe được đi cả trên cạn và dưới nước. Và ước mơ đó giờ đã thành hiện thực dù bạn có tin hay không. Nếu chỉ nhìn thoáng qua, không hiếm người sẽ lầm tưởng đây là chiếc Jeep CJ, và khi nó chạy ào xuống nước, chắc nhiều bạn sẽ tức tốc đi gọi cứu hộ. Tuy nhiên, chờ các bạn sẽ là một sự ngạc nhiên chưa từng có, bởi nó có thể nổi và chạy trên mặt nước như thuyền. Watercar có đầy đủ các tính năng vừa dạo phố, lướt sóng trên biển, chạy trên đường và đua trên cát. Nó chỉ mất 15 giây để chuyển từ xe hơi trên cạn thành một chiếc thuyền dưới nước và ngược lại. 4. Geo Rescue. Chiếc xe siêu khủng tiếp theo có thể giúp bạn sống sót qua đại dịch mà chúng tôi muốn giới thiệu chính là Geo Rescue. Có nó bên cạnh dù bạn đang ở đâu, từ rừng rậm, núi tuyết đến sông ngòi hay thậm chí là những nơi bão lũ, động đất, bạn đều có thể sống vô tư. Là thật hay đùa, các bạn đừng vội kết luận thế giới hôm nay đang khoác lác nhé. Bởi mẫu xe cứu hộ đặc biệt này được chế tạo và thiết kế với khả năng chịu nước, chịu lửa cực tốt. Bạn có thể nghĩ đến những viễn cảnh tựa như phim viễn tưởng về động đất, sóng thần hay những cơn siêu bão làm cho những con đường bị phá hủy tan hoang. Thế nhưng chiếc xe này sẽ tựa như một siêu anh hùng với khả năng biến hình, mang bạn an toàn vượt qua đại nạn. Nhờ vào thiết kế thông minh, xe có khả năng đi bất kỳ đâu. Hãy xem nó vượt qua những con suối sâu mà không hề nao núng, hay đi trên những con đường trơn trượt, trông chẳng có chút gì là khó khăn. Ngoài ra, xe còn tích hợp thêm 4 phao lớn ở các bánh để biến chiếc xe thành con thuyền Mora, giúp bạn vượt qua cơn đại hồng thủy một cách dễ dàng. Ba. School Time. Ai trong chúng ta chắc cũng đã từng ngồi qua loại phương tiện giao thông công cộng đó là xe buýt. Thế nhưng liệu bạn có dám ngồi trên một chiếc xe buýt có vận tốc lên đến 600 km/h? Chắc nhiều bạn sẽ lựa chọn việc xuống xe cho lành. Chiếc xe buýt này nhìn bề ngoài thì không có gì khác so với chiếc xe buýt thông thường chúng ta hay thấy. Tuy nhiên, các bạn nên cẩn thận và đừng đứng ở phía sau nó nhé. Vì mỗi khi đề ga, chiếc xe buýt quái thú này sẽ phun ra cột lửa dài tới 25 mét. Do nó được trang bị động cơ phản lực của máy bay mà quân đội Mỹ sử dụng cho những chiếc chiến đấu cơ như F-104 hay F-4 Phantom IE. Nhờ khối động cơ này mà chiếc xe buýt có tên School Time có thể đạt tốc độ tối đa lên đến gần 600 km/h. Với mục đích là để cổ động học sinh tránh xa ma túy, nhưng trong những tình huống đặc biệt thì với vận tốc như thế, chúng ta có thể áp dụng 36 kế chạy là thường sách. Đố ai có thể bắt kịp đúng không nào? Hai. Short ATV. Hãy nhắm mắt và tưởng tượng viễn cảnh tận thế. Một căn bệnh không thuốc chữa đã tiêu diệt gần hết nhân loại, hoặc một sự kiện thảm họa nào đó đã khiến phần lớn bề mặt trái đất trở nên hoang vu, không thể sinh tồn. Bạn là một trong những người may mắn còn lại, cố gắng sống sót qua ngày và phải di chuyển từ nơi này tới nơi khác một khi nguồn tài nguyên bị cạn kiệt. Trong bối cảnh đáng sợ đó, bạn cần một phương tiện đáng tin cậy, có thể đi bất cứ nơi đâu, có đủ khả năng để gia tăng cơ hội sống sót của mình, và Short ATV chính là phương tiện đạt đủ tất cả yêu cầu này và còn hơn thế nữa. Chiếc 4 bánh có hình dáng kỳ quái này thực chất là một phương tiện lưỡng cư, không chỉ cùng băng rừng vượt núi mà còn có thể nổi trên bề mặt nước, lội sông một cách dễ dàng. Điều này đảm bảo nó có thể đưa bạn đến bất kỳ nơi đâu mà bạn muốn. Và bạn yên tâm, không gian nội thất của xe thì đủ rộng rãi để lắp 4 giường ngủ đơn hoặc 2 hàng ghế dài cho 4 tới 6 người sử dụng, cùng với các nhu yếu phẩm cần thiết đủ để giúp bạn sinh tồn và vượt qua thảm họa. Có bạn nào muốn một chiếc xe như thế này không? Một. Bisky. Nắng đã có mũ, mưa đã có ô, nếu Sài Gòn ngập lụt, bạn hãy thử siêu xe 2 trong 1 Bisky này. Phải thừa nhận rằng đây là một trong những mẫu xe có thiết kế hết sức độc đáo và nó hoạt động một cách tuyệt vời, ngay cả khi đường cũng như sông. Chắc những bạn đang sống ở Sài Gòn đang rất háo hức muốn biết về chiếc xe này. Nếu bạn là fan của James Bond, bạn sẽ không lạ gì với mẫu xe này, bởi nó được thiết kế dựa trên ý tưởng từ các siêu xe được trang bị cho điệp viên James Bond. Vận tốc tối đa của xe khi lưu thông trên đường đạt tới 140 km/h, còn ở dưới nước, xe duy trì tốc độ 60 km/h. Trong đó, bạn chỉ cần mất khoảng 5 giây để Bisky biến hình từ xe tay ga thành tàu thủy. Bạn cũng đừng lo vì điều khiển nó sẽ gặp khó khăn, bởi dù dưới nước hay trên cạn, quá trình bẻ lái, tăng tốc đều diễn ra thuận tiện như nhiều mẫu tay ga tại Việt Nam, mạnh mẽ cả trên đường lẫn dưới nước. Có lẽ Bisky sẽ trở thành lựa chọn thú vị cho những bạn thích du ngoạn trên nhiều địa hình, kể cả sông, hồ hay những khu vực ngập lụt như vùng đồng bằng sông Cửu Long chẳng hạn. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy cho chúng tôi biết bạn ấn tượng đối với chiếc xe nào nhất. Nếu thích nội dung hôm nay, hãy like và share cho nhiều người cùng xem.
Và hãy tiếp tục ủng hộ cho chúng tôi bằng cách nhấn nút theo dõi kênh Thế giới hôm nay để chúng ta cùng đồng hành trong việc khám phá những điều thú vị về cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại!